Hello, my friends. Today we will study about colors in Vietnamese. And let's start. White. Màu trắng. Màu trắng. Màu trắng. Black. Màu đen. Màu đen. Màu đen. Brown. Màu nâu. Màu nâu. Màu nâu. Pink. Màu hồng. Màu hồng. Màu hồng. Purple. Màu tím. Màu tím. Màu tím. Red. Màu đỏ. Màu đỏ. Màu đỏ. Orange. Màu cam. Màu cam. Màu cam. Yellow. Màu vàng. Màu vàng. Màu vàng. Gray. Màu xám. Màu xám. Màu xám. Green. Màu xanh lá cây. Màu xanh lá cây. Màu xanh lá cây. Blue. Màu xanh da trời. Màu xanh da trời. Màu xanh da trời. And you see, I have a hair binder, same color. It look cute. And that's all for today. You see, I have a mask with many colors. Thank you and bye-bye.